Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Hôm nay chia sẻ các bạn hình ảnh cận cảnh tại công đường thay bánh phone của xe máy nào các bạn. Mời các bạn cùng theo dõi video. Hai cái tay nó yếu nó làm cho ông coi nè. Cầm để coi bút để chào hai cái nha. Đó. Vô mấy cục. Coi nghe cái hỏng hết chưa? Em coi nghe hỏng chưa? Nó nè chó chở được thấy nè. Dạ đúng rồi.
Sao đâu, sao đâu. Không là xíu ơi. Cảm ơn cái gì phải không? Rồi, cảm ơn. Người ta có đàng hoàng tôi làm cái nhớ mà người này người ta ơi. Mà hai cái chờ vô chờ ăn ôn chờ cái nắp này cũng mất luôn. Coi bao nhiêu như bao nhiêu cái này cái béo nó muốn ra đây con phải tôi đây là trọng điểm. Chậm chậm mà chắc. Cái nào ra cái thấy là nó đẩy đủ. cài cái máy nó chạy muốn chạy lẹ phải chạy nạp chai rồi cũng biết luôn liền hết được máy Nổ chạy ngoài lên phải chữ nữa chạy vào đường rên chạy gì qua nó có cho đấy dạ nó có bô á nó bô để chút đi lấy nhớt thì đi lấy luôn nè giờ cái bô đấy nữa đẩy bắt được rồi dễ mà đẩy luôn hả? có 4 lon à 6 con còn 6 đó không, 6 là 6 đâu có cho được thấy 6 mà là 4 nhưng mà bắt vô 7 con nữa thì cho 7 con đó à bơm đi hết đạn rồi Ủa? quá nhớ đồ này không biết còn nhớ không nữa nè chẳng thăm luôn vậy rồi Chắc phải chém luôn quá. nó giật trúng rồi không có đâu Vậy? ăn đó Một ăn đó cục kêu hà kìa. dây thẳng đó không Dây dọc như thế. Phá lên rồi mất tiêu. Video chia sẻ cận cảnh thay bánh phôn xe máy đầu đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem. Chúc các bạn một buổi tối thật nhiều sức khỏe, như mình vui. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.